Người nổi tiếng TV 24 giờ là kênh cung cấp thông tin về các nghệ sĩ, ca sĩ, diễn viên nổi tiếng của Việt Nam và thế giới. Hãy đăng ký kênh của chúng tôi để cập nhật tin tức nhanh nhất trong 24 giờ. Tỉnh Bách Nhiên đang hôn môi phản ứng của Đàm Tụng Vân, mặt đỏ bừng kết thúc màn trình diễn. Bộ phim Quy Lộ, Đường về nhà đã khiến tôi nghiện xem đến nỗi mất ăn, mất ngủ. Nếu bạn thực sự muốn bị cuốn hút bởi bộ phim mới của Tỉnh Bách Nhiên và Đàm Tùng Vận, trước tiên hãy mượn dinh bao của chị Liêu Quen. Tỉnh Bách Nhiên, nhân vật nam chính của Quy Lộ, Đường về nhà, thực sự biết cách quyến rũ các cô gái trẻ khi một người đàn ông đang yêu. Tỉnh Bách Nhiên đã hướng dẫn Đàm Tùng Vận tại chỗ cách quay cảnh hôn, nhưng cư dân mạng chỉ thấy một cảnh buồn cười. Người đàn ông Tỉnh Bách Nhiên mô phỏng nụ hôn bằng những ngón tay mảnh mai của mình. Đầu ngón tay thật sự rất buồn cười, khiến Đàm Tùng Vận khó nhịn cười, nhưng vẫn không thể phá vỡ hoàn toàn sự phòng bị của Đàm Tùng Vận, chính là cái miệng nhỏ sắp thò ra của Tỉnh Bách Nhiên. Môi cao đến mức cả khán phòng đều bật cười. Tôi thực sự ngưỡng mộ cảnh Bách Nhiên. Điều buồn cười hơn nữa là Tỉnh Bách Nhiên còn tố cáo nữ diễn viên Đàm Tùng Vận luôn giễu cợt anh, nhưng cư dân mạng đã thấy rõ trong những cảnh hậu trường rằng Tỉnh Bách Nhiên đang trêu chọc Đàm Tùng Vận, ngay cả khi quay cảnh hôn. Dù các phần phụ mang đầy hiệu ứng hài hước nhưng cảnh quay tình cảm người lớn trong phim chính cũng quá đáng xấu hổ. Trong số đó, có một cảnh nổi tiếng là lần đầu tiên hai người đóng phim, được quay trong lều. Cảnh Bá Nhiên hỏi Đàm Tùng Vận, "Hệ đạo diễn vẫn chưa nói gì, cứ ở gần và chú ý nhé." Gửi cô gái nhút nhát của Đàm Tùng Vận. Đáp lại, anh vẫn đỏ mặt và tiếp tục diễn. Đạo diễn đột nhiên nảy ra ý kiến, yêu cầu cảnh Bô thể hiện sức mạnh bạn trai siêu A của mình. Sau khi nghe xong, Tỉnh Bách Nhiên lập tức sắp xếp, nghiêng người về phía trước áp sát Đàm Tùng Vận. Cách áp bức và lẩm bẩm, "Có cấp bách thế không?" Đàm Tùng Vận xấu hổ đến mức không có nơi nào để đặt đôi tay nhỏ bé lên ngực mình. Cảm thấy bầu không khí đang nóng lên, Cảnh Bá Nhiên đột nhiên đứng dậy bắt đầu nói đùa, bắt chước động tác ăn dưa và gõ vào chính phú của đạo diễn. Quả nhiên, bầu không khí được đưa trở lại trường quay hài kịch. Nhưng phải nói rằng, bộ phim này không phải là lần đầu tiên Tỉnh Bách Nhiên và Đàm Tùng Vận gặp nhau. Trước đây, cả hai đã hợp tác. Một lần, khi Tỉnh Bách Nhiên giới thiệu Đàm Tùng Vận với mọi người trong chương trình, Đàm Tùng Vận đã cười ngượng ngùng mà không rõ lý do. Đặc biệt đưa vấn đề này đến với hai nhân vật chính, Đàm Tùng Vận thậm chí còn khoanh tay và nói, "Lúc đó tôi có xấu hổ không?" Nói xong anh chìm vào suy nghĩ rồi kiên quyết che miệng lại, ngượng ngùng nói, "Được rồi, lúc đó tôi rất xấu hổ." Lúc này, người đàn ông vui tính bên cạnh Tỉnh Bách Nhiên lại bắt đầu phát huy thực lực. Sau một lúc, anh phân tích rằng Đàm Tùng Vận có thể khiến người ta cảm thấy xấu hổ khi không cười. Đàm Tùng Vận nhanh chóng làm rõ rằng lúc đó cô ấy thực sự đã cười. Sau đó, phóng viên hỏi, có phải hai người đã hỏi thăm nhau qua bạn bè chung trước khi đến trường quay bắt đầu quay phim? Câu trả lời của Tỉnh Bách Nhiên là đó là một cuộc hành trình hai chiều và một sự lựa chọn hai chiều trước khi anh có thể gia nhập một phi hành đoàn. Sau đó là một tràng khen ngợi Versailles phải hỏi ai cả. Câu trả lời của Đàm Tùng Vận cũng là cầu vồng, nói rằng cô luôn ngưỡng mộ và yêu thích Jim Bao, còn Tỉnh Bách Nhiên là một người rất tốt trong làng giải trí. Anh bạn tốt, câu hỏi này khó trả lời đến vậy sao? Vợ chồng Lục Hiểu đều là người thông minh. Bộ phim tình cảm thành thị Homecoming với sự tham gia của Tỉnh Bách Nhiên và Đàm Tùng Vận hiện đang được phát sóng. Mặc dù ra mắt vào tháng 3 cùng lúc với VWIS Echo và các bộ phim truyền hình hay khác nhưng nó vẫn dựa vào sự đặc biệt. Tính năng, chữa lành cảm xúc, chủ đề này đã thu hút sự chú ý của khán giả và chỉ trong vài ngày kể từ khi ra mắt,
nó đã trở thành bộ phim truyền hình ăn khách nhất trên Internet. Tác phẩm này được chuyển thể từ tiểu thuyết nổi tiếng của Mo Bao Phao, do Đàm Tùng Vận thủ vai, người gặp lại người mà cô từng thích, Lu Giang, cảnh sát đặc biệt EOR do Tỉnh Bách Nhiên thủ vai, sau một thời gian. 10 năm thời gian tích tụ, những tấm gương vỡ được đoàn tụ và hành trình tìm lại tình yêu. Khi còn là sinh viên, họ là mối tình đầu của nhau và họ có một tình yêu thời sinh viên không rõ ràng. Tuy nhiên, khi những thay đổi xảy ra, Lu Giang rời quê hương và vào học viện cảnh sát, còn Gu Xiao cũng phải đối mặt với những thay đổi trong gia đình. Kỷ nguyên đại học và kết thúc mà không có bất kỳ bệnh tật nào. 8 năm sau, đôi tình nhân cũ tái hợp. Dù nhớ nhung mối quan hệ này nhưng họ cũng không dám công khai bày tỏ. Họ chỉ dùng một câu đơn giản: dù em có biến thành tro bụi thì anh cũng sẽ nhận ra, người kia đang nghĩ. Tôi muốn chắc chắn rằng mối quan hệ này vẫn quý giá và khó quên trong lòng nhau. Trên thực tế, Gu Xiao luôn kỳ vọng vào mối quan hệ này nên 2 năm sau khi biết tin Lu Giang thăng chức, cô và bạn bè ngay lập tức chạy đến nơi không mấy nổi bật này ngay cả khi tuyết rơi khắp trời. Nhưng khi đối mặt với Lu Giang, cô không còn cách nào khác ngoài việc lấy lý do khập khiễng là đến du lịch để bản thân tự nhiên hơn. Sở dĩ nói rằng Nghệ Quy Lộ dường như đang trên con đường tình yêu dành cho người lớn là vì Đàm Tùng Vận và Tỉnh Bách Nhiên diễn giải lực hút cực độ giữa hai nhân vật để tái hợp một cách hoàn hảo, giống như những gì đã nói trong phần giới thiệu. Viết lách, trở về nhà là thói quen mà Lục Yên Thần không thể quên, còn Lục Yên Thần là sở thích mà Quy Hiểu không thể từ bỏ của họ. Người ta có thể cảm nhận rõ ràng một loại tình yêu từ thuở còn thiếu hiểu biết, đến việc nhận ra đối phương là nỗi ám ảnh không bao giờ có thể thay thế khi trưởng thành. Những năm tháng đã qua đã được tích lũy trong nó bén rễ và nảy mầm trong ký ức của chính tôi, cho đến khi cuối cùng nó lớn lên thành lòng dũng cảm có thể hỗ trợ tôi thực hiện một bước đi liều lĩnh. Mặc dù trong mắt người ngoài, tình yêu giữa họ bề ngoài vẫn giữ vẻ bình yên, như năm tháng yên bình nhưng chỉ có thể duy trì nhờ lễ tiết kiềm chế của người lớn. Trên thực tế, ánh mắt của họ đã để ý đến đối phương. Không thể xóa nhòa dù bạn có cố gắng quên đi người kia thì sau bao nhiêu cố gắng và sự tẩy rửa của thời gian cũng chỉ là vô ích. Mặc dù Quy Lộ chủ yếu kể câu chuyện về một tình yêu vượt qua và được đoàn tụ nhưng thực trước đó, mối quan hệ này không hề có những cảm xúc mạnh mẽ hiện lên bề ngoài như mọi người tưởng tượng mà là trầm lặng và rất kiềm chế, giống như dòng nước ngầm dâng trào trong biển sâu, chứa đầy những yếu tố thầm lặng. Tuy nhiên, sự kiềm chế lẫn nhau giữa nam chính và nữ chính khiến tình yêu này càng thêm sóng gió. Tác phẩm này cũng đã được fan của nguyên tác công nhận, đồng thời được đánh giá là phim truyền hình có tính khôi phục tiểu thuyết ở mức độ cao. Đặc biệt, những âm mưu chuộc lại mối tình đầu và tái hợp sau chia tay đã được khôi phục lại, ở mức độ giống như một cuốn sách. Nhiều cảnh nổi tiếng trong tác phẩm gốc đều được trình chiếu, thậm chí lời thoại trong đó có thể được khôi phục 100%, đặc biệt là nhiều cảnh tràn đầy năng lượng sau khi hai người hòa giải, đánh giá là rất lãng mạn và khiến người xem phải quay cuồng. Thật hiếm khi thấy nhiều cảnh hôn như vậy trong các bộ phim tình cảm thành thị, và tình bạn thân thiết giữa Tỉnh Bách Nhiên và Đàm Tùng Vận đã tạo ra một cảm giác hưng phấn khác. Cảnh hôn của họ chính là như vậy. Xanh và đẹp, khiến toàn bộ màn hình dường như đang phát ra những bong bóng màu hồng, có thể cảm nhận được vị ngọt của chúng trên toàn màn hình. Điều hiếm hoi nhất là cảnh hôn trong Quy Lộ không chỉ là một cốt truyện được dàn dựng đặc biệt cho chuyện tình lãng mạn mà là những cảm xúc thật sự được bộc lộ một cách tự nhiên sau khi kể cho nhau nghe những trải nghiệm trong 10 năm qua. Chẳng hạn như khi Angelica Xiao chạm vào vết sẹo của Lu Giang,
khi anh kể cho anh nghe về những vết thương mà anh phải chịu đựng trong những năm làm cảnh sát đặc biệt, đôi mắt anh đầy đau khổ. Suốt của họ mà còn là cách tốt nhất để họ giải tỏa, bày tỏ tình yêu của họ vào lúc này. Tất nhiên, 10 năm xa cách không chỉ khiến họ củng cố tình cảm dành cho nhau mà còn giúp họ tìm ra cách tốt nhất để bày tỏ tình yêu của mình. Ví dụ, sau ngần ấy năm, Lu Yanchen vẫn đón Gu Xiao sau giờ làm và đưa cô đi chơi. Cuối cùng, hai người cũng có khoảng thời gian ngọt ngào bên nhau. Sau khi xác nhận thái độ của nhau, tốc độ phát triển cốt truyện càng nhanh hơn. Sau 10 năm xa cách, Lục Yên Thần trực tiếp lựa chọn cầu hôn Gu Xiao. Phương pháp cầu hôn của anh cũng rất sáng tạo, thu hút sự chú ý bằng cách công bố họ của mình và có kinh nghiệm. Sau 10 năm xa cách và việc cha của Lu Yanchen ép cô kết hôn, mối quan hệ đau lòng này cuối cùng cũng có. Đàm Tùng Vận luôn là một nhân vật có phép thuật đặc biệt trong làng giải trí. Ngoại hình của cô ấy được chúng ta thường gọi là khuôn mặt trẻ con. Nhìn khuôn mặt thì không thể biết tuổi của cô ấy, và kỹ năng diễn xuất của cô ấy cũng rất xuất sắc, mang đến cho chúng ta nhiều điều. Những tác phẩm xuất sắc của ông có những phong cách giải thích khác nhau về tình yêu ở các thời kỳ khác nhau. Khi diễn giải tình yêu học sinh cấp 3, cô có thể thể hiện cảm giác trẻ con nhưng ngọt ngào, chẳng hạn trong The Best of Us, cô và Lưu Hạo Nhiên đóng vai Gen Gen Yêu Hua, khiến nhiều người cảm thấy khó chịu. Cũng được đánh giá là bộ phim truyền hình thanh xuân hay nhất. Và khi vào vai người lớn với khuôn mặt trẻ thơ, cô có cảm giác tù túng xen lẫn thời gian. Ví dụ như cách cô ấy nhìn Tĩnh để tỏ ra hèn nhát đáng yêu. Sự vướng víu này khiến mối quan hệ trở nên hấp dẫn hơn. Gu Xiao và Lu Yanchen đã chứng minh cho khán giả thấy rằng những người yêu nhau sẽ không sợ phải xa cách lâu dài, chỉ cần giữ một trái tim chân thành với nhau thì một ngày nào đó họ có thể đoàn tụ sau khi xác nhận tình yêu của mình. Sẽ luôn có một cái kết có hậu khi họ nắm tay nhau vững vàng ở một tương lai tốt đẹp hơn, yêu nhau thật lòng và vững vàng trong tình yêu. Từ thành phố thịnh vượng đến cánh đồng tuyết yên tĩnh, từ tuổi trẻ đến tuổi 30, tình yêu từ đồng phục học sinh đến váy cưới này đã trải qua bóng tối và mở ra ánh sáng cho người yêu thuở thanh xuân của anh, cuối cùng cũng cùng anh đi đến tận cùng của mối tình lãng mạn, tình yêu tan vỡ và tan vỡ. Tái hợp vẫn có thể đạt được viên mãn. Mối quan hệ giữa Lu Yanchen và Gu Xiao khi diễn viên chính đã trở thành điểm cộng cho mối quan hệ này. Kết quả phim